Chào mừng bạn đã quay trở lại với kênh của mẹ Bảo Hân. Hôm nay cả nhà hãy cùng với mẹ Bảo Hân tìm hiểu về rượu dâu tằm, tác dụng của rượu dâu tằm và cách ngâm rượu dâu tằm nhé. Rượu dâu tằm hay còn được ví như là một loại rượu vang, được chiết xuất từ quả dâu tằm, uống vào có vị thơm ngọt, thanh mát, rất thơm ngon. Đặc điểm của loại rượu dâu tằm rất dễ uống, có nồng độ thấp. Dâu tằm vốn là một loài cây phổ biến tại Việt Nam. Nó có rất nhiều lợi ích. Trong đó quả dâu chứa rất nhiều tác dụng đối với sức khỏe con người. Trong đó quả dâu đã được sách từ đời Đường thừa nhận. Nó có công hiệu bổ can thận, dưỡng huyết, trừ phong, tiêu khát, lợi ngũ tạng, khớp xương, thông huyết khí. Ở đây thì mẹ Bảo Hân đang ngâm bình rượu dâu tằm này để dành cho bà nội Bảo Hân. Hiện thì bà đang có một số cái hiện tượng là mỡ trong máu rất cao. Cho nên mẹ Bảo Hân ngâm bình rượu dâu tằm này để bà sử dụng hàng ngày. Mỗi ngày thì bà chỉ sử dụng một chén rất là nhỏ thôi. Trước khi ăn cơm, thứ nhất là bà thấy là dễ ngủ hơn. Thứ hai là sau một thời gian khi bà sử dụng thì cái lượng mỡ trong máu khi bà đi xét nghiệm nó đã giảm đi rất là nhiều. Công thức để ngâm cái rượu dâu tằm này thì với mẹ Bảo Hân rất là đơn giản. Cái quan trọng nhất là các bạn phải tìm được dâu tằm sạch. Thường thì dâu tằm mẹ Bảo Hân thấy là vào mùa từ tháng 3, tháng 4 là đúng vụ của vụ dâu tằm. Nếu như mà chúng ta đợi muộn hơn thì cái dâu tằm nó chín quá và khi mưa nhiều thì chúng ta ngâm cũng không phải là tốt. Thường là mẹ Bảo Hân sẽ mua vào khoảng tầm từ tháng 2, tháng 3, tháng 4. Trong khoảng thời gian này thì dâu tằm bán ở ngoài chợ cũng rất nhiều. Thế nhưng mà để đảm bảo thì mọi người lên tìm nguồn bán mà người ta không sử dụng các loại hóa chất để bảo quản dâu. Bởi vì dâu thì rất là nhanh hỏng. Chỉ chảy hôm trước hôm sau thôi nó sẽ hỏng rất là nhanh rồi. Nên các bác hết sức lưu ý khi sử dụng cái rượu dâu tằm, chúng ta cần phải mua ở nơi đảm bảo chất lượng nhé. Đối với rượu dâu tằm ngâm thì cũng khá giống đối với lại ngâm rượu. Đối với ngâm dâu tằm đường phèn thì mẹ Bảo Hân cũng có chia sẻ một công thức về ngâm dâu tằm đường phèn, một công thức để làm siro dâu tằm. Thì ở đây mẹ Bảo Hân cũng về sơ chế rửa sạch. Và các bạn hết sức lưu ý là với dâu tằm thì chúng ta rửa thì chúng ta phải hết sức cẩn thận, nhẹ nhàng. Sau khi chúng ta sơ chế thì chúng ta sẽ để cho khô. Trong cái khoảng thời gian khô, các bạn đặc biệt lưu ý phải đậy ngay lồng bàn vào. Nếu không thì cái con ruồi giấm nó sẽ xâm nhập rất là nhanh. Với rượu dâu tằm thì thường là các bạn không nên chọn dâu quá là chín, mà nên chọn dâu vừa phải. Không chín quá cũng không xanh quá thì sẽ tốt hơn. Sau khi chúng ta rửa sạch dâu thì với tỷ lệ là 1 cân dâu thì mẹ Bảo Hân sử dụng là 400g đường phèn. Các bạn có thể sử dụng đường phèn hoặc đường cát trắng cũng đều được. Nhưng mà mẹ Bảo Hân thì mẹ Bảo Hân thích sử dụng đường phèn hơn. Chúng ta sử dụng đường phèn giã nhỏ, sau đó là chúng ta ướp cùng với lại dâu. Thường thì mọi người sẽ ướp để trong 2-3 ngày, nhưng mẹ Bảo Hân thì chỉ để qua một đêm thôi, là đến hôm sau mẹ Bảo Hân cho vào đun rồi. Chúng ta đun lên, vớt bọt. Cái phần nước chúng ta để nguyên cốt như thế. Chúng ta có thể giữ phần nước để chúng ta làm siro, hoặc có thể là chắt một chút ra để chúng ta uống ngay lúc đấy cũng được, bởi vì nó là nguyên cốt. Còn cái phần vỏ của quả dâu thì chúng ta cho ra để cho vào ngâm rượu. Nếu như mà chúng ta lấy luôn cả cái phần nước cốt của nó thì cái rượu dâu tằm nó sẽ hơi ngọt quá. Cho nên chúng ta nên bỏ lại cái phần nước cốt đó để chúng ta làm nước siro
hoặc là chúng ta để uống luôn cũng được. Vâng, vậy là nguyên liệu của chúng ta gồm có dâu tằm đúng không ạ? Dâu tằm, đường phèn và rượu. Rượu thì ở đây mẹ Bảo Hân sử dụng là rượu trắng men lá của người dân tộc, chứ không sử dụng rượu men công nghiệp. Đặc biệt là đối với tất cả các loại hoa quả để ngâm thì mẹ Bảo Hân đều dùng là rượu men lá, không dùng loại men công nghiệp. Ở đây thì mẹ Bảo Hân sử dụng loại rượu men lá có nồng độ từ 35 cho đến 38 độ, là rượu gạo nếp. Sử dụng men lá. Đối với các loại hoa quả để ngâm thì theo kinh nghiệm của mẹ Bảo Hân là mẹ Bảo Hân không sử dụng các loại rượu độ cao đến 40 đến 45 độ. Những rượu độ cao 40 45 độ chỉ sử dụng cho ngâm các loại củ, sâm. Còn đối với các loại hoa quả thì mẹ Bảo Hân chỉ ngâm rượu độ từ 35 đến 38 độ thôi. Đó, sau khi mà chúng ta vớt cái phần vỏ, sau khi chúng ta nấu xong thì chúng ta để cho nó ráo và cho vào bình thủy tinh sạch. Rồi chúng ta đổ rượu vào. Đổ rượu vào các bạn để nhiệt độ bên ngoài bình thường. Trong vòng khoảng 2 tuần là chúng ta có thể sử dụng được. Rượu dâu tằm thì có rất nhiều tác dụng. Đó là tác dụng lợi ngũ tạng, xương khớp, thông huyết khí, bổ can thận, dưỡng huyết. Rượu dâu tằm có thể làm cho tóc bạc đen lại, có tác dụng trị tóc bạc sớm vô cùng hiệu quả. Rượu dâu tằm giúp hỗ trợ hệ tiêu hóa, chứng táo bón, tăng kháng thể, giúp chữa trị các bệnh về xương khớp, dạng thấp, trị được chứng mất ngủ, chứng thiếu máu, chứng nhức đầu kinh liên, làm giảm dấu hiệu mất ngủ, ù tai ở người lớn. Và một điều đặc biệt là mẹ Bảo Hân thấy là khi bà nội Bảo Hân sử dụng cho việc giảm mỡ máu thì sau khi bà sử dụng một thời gian đi xét nghiệm thì cái mỡ trong máu của bà nó đã giảm đi rất là nhiều. Và khi sử dụng cái rượu dâu tằm này trước khi đi ngủ, tức là bà thường sử dụng uống trước bữa ăn tối, chỉ một chén nhỏ thôi, thì bà có thể là ngủ rất là ngon, tiêu hóa tốt. Bà nội của Bảo Hân thì năm nay là gần 60 tuổi rồi. Rượu dâu tằm thì có rất nhiều tác dụng tốt. Thế nhưng mà khi uống chúng ta cũng nên lưu ý một số lưu ý khi sử dụng rượu dâu tằm. Đó là với những người chức năng gan kém hay bị dị ứng thì bạn nên hạn chế sử dụng. Người âm hư hỏa vượng thường có những biểu hiện như đầu choáng, họng khô, gò má đỏ, sốt về chiều, lòng bàn chân tay nóng, phiền táo, mất ngủ, mồ hôi trộm, đại tiện táo, cũng nên hạn chế sử dụng. Đối với rượu dâu, người uống cần đặc biệt lưu ý bởi rượu dâu uống vị ngọt, rất dễ uống. Vì vậy nhiều người thường uống rất nhiều, dẫn đến bị say rượu và không thể kiểm soát được. Say rượu hay ngộ độc rượu nói chung đều không tốt cho gan và sức khỏe. Bạn chỉ nên sử dụng ngày uống 1 đến 2 lần, một chén nhỏ trước bữa ăn. Lưu ý là bạn không nên uống quá nhiều, sẽ làm phản tác dụng. Bởi trong dâu có chứa tamin, nên không tích trữ dâu tằm trong các dụng cụ chứa kim loại như đồng, sắt, nhôm. Khi nấu nước dâu phải sử dụng nồi tráng men hoặc nồi đất. Tốt nhất nên dùng bình, lọ thủy tinh để chứa các sản phẩm từ dâu tằm, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra. Theo như sử sách Đông y ghi chép lại thì dâu tằm được người xưa gọi là quả thánh trong nhân gian vì những lợi ích từ gốc cho đến ngọn
mà cây dâu tằm mang lại. Không chỉ vì những tác dụng tuyệt vời từ trái cây, mà lá dâu tằm còn dùng làm thức ăn cho tằm, nguồn gốc của tơ lụa, nguồn sống của người dân thời điểm đó. Một công dụng đặc biệt mà trái dâu tằm mang lại trong Đông y rất coi trọng, đó chính là dùng quả dâu tằm để ngâm rượu uống. Món rượu dâu không chỉ mang lại tác dụng làm giảm huyết áp, điều chỉnh lượng đường trong máu, loại bỏ mỡ máu, mà còn có thể làm giảm bớt mệt mỏi, mỏi mắt, giảm hiệu quả các triệu chứng chóng mặt, giúp giải nhiệt, tăng cường thị lực. Cần lưu ý rằng rượu dâu đặc biệt thích hợp cho người cao tuổi, có thể chất yếu, bởi nó có thể trì hoãn các triệu chứng lão hóa. Ngoài ra, rượu dâu cũng có thể cải thiện độ bóng của da, làm cho làn da mịn màng, trắng sáng, căng tràn sức sống. Chúc cả nhà có được một bình rượu dâu tằm cho gia đình nhà mình nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.